Bạn có muốn biết bí mật đã thay đổi cuộc đời tôi? Trong video này, tôi sẽ chia sẻ với bạn cách một cuốn sách đã thay đổi hoàn toàn cách nhìn của tôi về thế giới và giúp tôi tìm thấy con đường của riêng mình. Bạn sẽ khám phá ra cuốn sách nào đã tạo nên sự thay đổi lớn lao này và cách nó có thể thay đổi cuộc sống của chính bạn. Đừng bỏ lỡ câu chuyện đầy cảm hứng và hấp dẫn này. Hãy cùng tôi bước vào những trang sách đã làm đảo lộn cuộc đời tôi và tôi sẽ tiết lộ bí mật thay đổi cuộc sống từ đó. Cuốn sách này là một khám phá thực sự đối với tôi và tôi rất vui được chia sẻ những bí mật của nó với bạn hôm nay. Đây không chỉ là một cuốn sách mà là một cuốn sách đã tác động sâu sắc đến cuộc đời tôi và tôi tin rằng nó cũng có thể làm được điều tương tự cho bạn. Tôi nhớ khoảng thời gian khi tôi cảm thấy lạc lõng, mất động lực và không chắc chắn về những gì mình muốn trong cuộc sống. Tôi cảm thấy như mình đang mắc kẹt trong vòng luẩn quẩn, làm mọi thứ một cách máy móc và không thực sự sống trọn vẹn. Đó là một cảm giác thật tồi tệ và tôi biết mình cần phải thay đổi. Nhưng thay đổi không hề dễ dàng. Tôi khó khăn trong việc tìm kiếm động lực để hành động và tôi như thế đang chìm trong biển nghi ngờ. Tôi nghi ngờ khả năng của mình, mục đích sống của mình và cả hướng đi mà cuộc đời mình đang đi. Đó là khoảng thời gian đen tối trong cuộc đời tôi và tôi không biết làm cách nào để thoát ra. Tôi cảm thấy như mình đang sống cuộc đời của người khác, một cuộc đời bị chi phối bởi kỳ vọng của người khác và điều đó khiến tôi ngột ngạt. Tôi biết mình cần phải giải thoát bản thân, nhưng tôi không biết phải làm thế nào. Cho đến khi tôi tìm thấy cuốn sách này và mọi thứ đã thay đổi. Một trong những ý tưởng then chốt của cuốn sách đã chạm đến trái tim tôi, đó là suy nghĩ và niềm tin của chúng ta có sức mạnh hình thành nên hiện thực của chính mình. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng đối với tôi, đó là một sự khai sáng thực sự. Tôi nhận ra rằng mình có khả năng thay đổi cuộc sống của mình bằng cách thay đổi cách suy nghĩ và điều đó thực sự truyền cảm hứng. Cuốn sách cũng dạy tôi tầm quan trọng của việc tự nhận thức và chịu trách nhiệm về hành động của bản thân. Tôi hiểu rằng mình không thể đổ lỗi cho người khác hay hoàn cảnh cho những thất bại của mình, mà phải tự nắm lấy cuộc sống của chính mình và đưa ra những lựa chọn có ý thức để tạo ra cuộc sống mà mình mong muốn. Một ý tưởng khác đã ảnh hưởng sâu sắc đến tôi, đó là sống phù hợp với giá trị và đam mê của bản thân. Tôi nhận ra rằng mình đã sống một cuộc sống không phù hợp với những mong muốn thực sự của mình, và điều đó khiến tôi cảm thấy không thỏa mãn và bất hạnh. Cuốn sách đã chỉ cho tôi cách xác định những giá trị và đam mê cốt lõi của mình và cách xây dựng một cuộc sống phù hợp với chúng. Đã có một khoảnh khắc bước ngoặt khi những lời dạy trong cuốn sách như một cú điện giật đánh thức tôi. Tôi nhớ mình đã đọc một đoạn văn về tầm quan trọng của việc thực hiện những bước nhỏ, nhưng đều đặn hướng tới mục tiêu của mình. Một sự thật tưởng chừng như đơn giản, nhưng đối với tôi, đó lại là một khám phá mới mẻ. Tôi nhận ra rằng mình không cần phải chờ đợi những hoàn cảnh lý tưởng hay thời điểm hoàn hảo, mà chỉ cần bắt đầu hành động. Và tôi đã bắt đầu hành động. Tôi bắt đầu thực hiện những bước nhỏ hướng tới mục tiêu của mình, và bạn sẽ không tin được cuộc sống của tôi đã thay đổi nhanh chóng như thế nào. Tôi cảm thấy tự tin hơn, có động lực hơn và tràn đầy cảm hứng hơn. Như thế một gánh nặng đã được trút bỏ khỏi vai, và cuối cùng tôi đã bắt đầu sống một cuộc sống đúng nghĩa. Những ý tưởng mà tôi vừa chia sẻ đã tác động mạnh mẽ đến cuộc sống của tôi, và tôi tin rằng chúng cũng có thể giúp ích cho bạn. Hãy nhớ rằng không bao giờ là quá muộn để thay đổi và bắt đầu sống một cuộc sống mà bạn hằng mơ ước. Cảm ơn bạn đã lắng nghe, và tôi rất muốn được đọc những câu chuyện của bạn trong phần bình luận. Cuốn sách nào đã thay đổi cuộc sống của bạn và bằng cách nào? Và đừng quên xem những video khác của tôi để tìm thêm nhiều ý tưởng và nguồn cảm hứng nhé.